Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đột ngột qua đời trong ký túc xá của trường. Mẹ tôi vui mừng, nhận tiền bồi thường từ trường và bắt đầu làm công việc dọn dẹp ở với niềm vui sướng. Tuy nhiên, sau đó, các bạn cùng phòng của tôi lần lượt qua đời. Điều này khiến ông Can phải chú ý đến vụ án giết người hàng loạt này và điều tra lại sự thật về cái chết của tôi. Khi ông Can tìm đến mẹ tôi để hỏi, mẹ tôi chỉ cười nhẹ. Con gái tôi chết đột ngột do bệnh tật. Làm sao có kẻ giết người được? Gần đây có tin đồn trong trường về phòng 332 không sạch sẽ. Trong vòng 1 tháng, 3 cô gái lần lượt qua đời. Cô Lý Lạc Lạc ở giường 1, chính là tôi, đột ngột qua đời trong giấc ngủ. Cô Hứa Tín Tín ở giường 2, bị trô kẻo trong rừng nhỏ và bị vứt sách. Cô Hạ Mỹ Linh ở giường 3, bị phân sách và 4 chi bị mất. Cho đến nay vẫn chưa tìm thấy. Chỉ có Tiểu Trần ở Tứ Xuyên là còn sống. Hôm nay, cô ấy đã dẫn gia đình của Hứa Tín Tín và Hạ Mỹ Linh xông vào căng tin trường, chỉ vào mũi mẹ tôi và nói rằng bà chính là kẻ giết người. Sau đó còn hét lên điên cuồng: các bạn học sinh đừng ăn nữa, các bạn đang ăn thịt người. Tuy nhiên mẹ tôi vẫn không ngẩng đầu lên, tiếp tục nấu thịt cho các bạn học sinh. Thịt nướng. Sau khi rắc lửa thịt xuống cái chảo sâu, mẹ tôi đã mạnh tay cho thịt vào đĩa, rồi mới bỏ cái muỗng dài, chỉ tay vào Tiểu Trần và mắng cô ta nếu có bằng chứng thì đi báo ông Can. Không có bằng chứng thì đừng nói linh tinh. Tin không, tao sẽ bẻ xương mày ra. Chẳng bao lâu ông Can đến. Trong phòng thay đồ của bếp, họ tìm thấy vật chứng giết người: một sợi dây thừng thắt cổ, một cây gậy bò đầy máu. Khi ông Can đặt những bằng chứng này trước mặt mẹ tôi, bà ấy chỉ hừ một tiếng: dây thừng là tôi dùng để tập kéo xà đấy. Tôi không có siết cổ. Hứa Tín Tín có gieo mổ, dùng để chặt xương. Liên quan gì đến Hạ Mỹ Linh? Tuy nhiên, giải thích đầy lỗ hổng của bà không ai tin cả. Cảnh sát xác định mẹ tôi có nghi ngờ lớn trong vụ án và đã đưa bà về đồn ông Can để thẩm vấn. Nhưng điều khiến mọi người bất ngờ là sau khi pháp y xác nhận, trên dây thừng đó chỉ có một mình mẹ tôi để lại dấu vết. Và kết quả giám định cũng cho thấy vết máu trên gieo mổ thật sự là máu người. Vào buổi trưa hôm sau, mẹ tôi lại xuất hiện ở quầy nhận thức ăn. 1 tháng trước, tôi đã lặng lẽ qua đời trong ký túc xá số 332. Khi các bạn cùng phòng phát hiện, tôi đã cứng đờ. Mọi người đều cho rằng tôi chết đột ngột do bệnh tật, bao gồm cả tôi, giờ đã thành hồn ma. Bây giờ tôi chỉ nhớ, sáng hôm đó, tôi bất ngờ cảm thấy chóng mặt, buồn nôn. Khi tỉnh lại lần nữa, tôi đã biến thành linh hồn bay lơ lửng trong không trung. Nhìn mẹ tôi cãi nhau với cô Tiểu Giao, con gái tôi chết trong trường các người. Các người phải bồi thường cho tôi 10 triệu. Mẹ tôi đã la lối dưới lầu ký túc xá, khiến nhiều bạn học phải nhìn theo. Đó chính là mẹ của Lý Lạc Lạc, người từng bị đồn là Tiểu Tam. Không kỳ lạ sao Lý Lạc Lạc lại như vậy. Có mẹ như vậy mà, không trách được cha mẹ không ra gì. Lời đồn đã đến tai mẹ tôi, khiến bà càng làm loạn hơn. Cuối cùng, trường học đồng ý bồi thường cho mẹ tôi 1.700.000, kèm công việc nhận thức ăn tại căng tin trường. Trong khi đó, mẹ tôi không được gây rối, không được báo ông Can và không được làm dùm beng, hợp tác với trường để che giấu cái chết của tôi. Mẹ tôi rất vui vẻ đồng ý yêu cầu này, mỉm cười đến tiền trong tài khoản ngân hàng với rất nhiều con số mới. Ngày tôi mất, những người bạn thân đều đến tiễn tôi. Nhưng mẹ tôi lại đạp lên chiếc quan tài rẻ tiền của tôi và mắng tôi: mày sinh ra đã là đứa gây hại, lớn lên cũng chỉ là một cái xếch ngắn ngủi, chưa kịp cho ba mẹ dưỡng lão thì đã chết rồi. Thật là một con sói đội lốt cừu. Sau khi nhanh chóng lo liệu mọi chuyện cho tôi, mẹ tôi như không có chuyện gì đã đi lên thị trấn mua rau. Những người quen mẹ tôi khuyên bà nên bình tĩnh, nhưng mẹ tôi lại tự mãn nói: chỉ là một cô gái thôi mà, chết thì chết, cả ra ngoài chỉ có vài trăm nghìn của hồi môn. Chốt rồi tôi nhận được 1.700.000 tiền bồi thường, còn đổi được công việc có chế độ. Quá lời mà. Dù là dân làng hay bạn học, tất cả đều nói sau lưng mẹ tôi là người phụ nữ độc ác không có lương tâm.
Nhưng chỉ có tôi biết. Tất cả những gì họ thấy chỉ là những gì mẹ tôi muốn họ thấy. Vì sau khi tôi được chôn cất vào ngày thứ 7, Hứa Tín Tín đã chết. Cô ấy bị rớt chót dã man. Xác bị vứt vào trong khu rừng nhỏ. Những người chứng kiến cho biết, khi Hứa Tín Tín chết, miệng cô ấy mở rất to và lưỡi đã biến mất. Một vụ án nghiêm trọng như vậy, trường học không thể phủ nhận, chỉ có thể báo ông can. Theo dõi camera, Hứa Tín Tín đã nhận được một cuộc gọi và một mình đi vào khu rừng nhỏ. Người gọi cho cô ấy là bạn trai cô, anh Vương. Tuy nhiên anh Vương luôn phủ nhận đã gọi điện, vì điện thoại của anh ta đã mất trước khi vụ án xảy ra. Hiện giờ thẻ SIM vẫn chưa được cấp lại. Lời khai của anh ấy cũng được các bạn cùng phòng xác nhận. Trong thời gian đó, họ đang chơi game trong ký túc xá. Vụ án lại rơi vào bế tắc. Nhưng rất nhanh, bộ phận kỹ thuật đã báo cáo. Họ đã phục hồi ổ cứng trong máy tính của Hứa Tín Tín và phát hiện người đã cố ý đâm xe làm tôi bị thương chính là nạn nhân Hứa Tín Tín. Vài tháng trước, ảnh đổi mặt ai của tôi. Đã có người đăng ảnh đổi mặt ai của tôi lên diễn đàn trường. Bài viết đó miêu tả tôi là người phụ nữ thứ ba, quyến rũ người giàu có. Tôi lập tức báo ông can, nhưng chẳng có ích gì. Vì tôi bị say rượu nên chỉ có thể là vụ tự tố cáo. Tôi phải tự lấy thông tin của người đăng bài mới có thể kiện, dù là thu thập bằng chứng hay thuê luật sư kiện tụng. Tất cả đều cần tiền, nhưng tôi không có tiền. Bài viết nhanh chóng bị xóa. Nhưng sự nhục nhã và mắng nhiếc mà tôi phải chịu đã kéo dài vài tháng. Cảnh sát tìm đến mẹ tôi, hỏi bà có biết chuyện tôi bị dính vào xì căng đan không. Mẹ tôi vừa hái rau vừa mắng. Biết rồi, thằng khốn kiếp ấy. Mẹ tôi chăm lo cho hắn ăn học đàng hoàng. Vậy mà hắn lại đi làm người thứ ba cho kẻ giàu có. Cảnh sát à? Các anh thấy có công bằng không? Hắn sống cuộc sống tốt đẹp, vậy mà không cho tôi một đồng nào. Hay ông can nghe lời của mẹ tôi mà chỉ biết ngẩn ngơ, lén lút thì thầm, tôi sao lại gặp phải mẹ như vậy? Nhưng tôi rõ ràng biết, tối hôm đó khi Hứa Tín Tín chết, mẹ tôi tránh mặt tất cả, lén lút đến trước mộ của tôi. Bà đặt một lọ thủy tinh lên mộ tôi. Lulu, con nhìn đi. Tất cả những kẻ đã hại con sẽ phải trả giá bằng máu. Trong chiếc lọ thủy tinh đó là một con rắn đầy máu. Sau khi Hứa Tín Tín chết, căn phòng 332 chỉ còn lại Hạ Mỹ Linh và Tiểu Trần. Tiểu Trần sợ hãi. Cô ấy luôn cảm thấy có người muốn hại cô. Cô ấy sống trong lo lắng. Còn Hạ Mỹ Linh thì không sợ. Cô ta tự tin ra vào như không có gì, hoàn toàn không quan tâm đến những tin đồn cô ta đã rớt Hứa Tín Tín như thế nào. Cô ta thậm chí mỗi lần lấy cơm đều cố tình đến quầy của mẹ tôi và nói trước mặt mọi người. Cô ta không quan tâm Hứa Tín Tín có phải do mẹ tôi rớt hay không. Dù sao cô ta cũng không làm hại tôi. Nếu không làm chuyện xấu, sao phải sợ ma gõ cửa? Nhưng cô ta thật sự chưa làm chuyện xấu sao? Tôi nhớ đó là cách đây 2 tháng. Tôi đã bị từ chối đơn xin học bổng của trường. Trong khi đó, Hạ Mỹ Linh lại lấy đơn xin học bổng của tôi và lén lút nhận thay cho mình, đổ tội khó khăn lên người tôi. Cuối cùng, dưới sự giúp đỡ của giáo viên chủ nhiệm, cô ta, một người có 5 không tệ tiền sinh hoạt mỗi tháng, đã lấy đi suất học bổng của tôi. Người phải làm thêm để duy trì việc học và giúp mẹ tôi chữa bệnh. Tức giận, tôi đã gọi điện tố cáo đến Sở Giáo dục. Ngày hôm sau, lãnh đạo trường đã tìm gặp tôi. Họ đã hủy bỏ học bổng của Hạ Mỹ Linh và đã đưa ra một số hình phạt. Giáo viên chủ nhiệm cũng suýt mất việc vì việc này. Từ đó trở đi, Hạ Mỹ Linh đã bắt đầu chống đối tôi. Cô ta thường xuyên kết hợp với Hứa Tín Tín và Tiểu Trần, cùng nhau chống lại tôi. Lần nghiêm trọng nhất, cô ta đã mời đám du côn ngoài trường chặn tôi lại trên đường đi làm thêm. Mặc dù ông can đã bắt giữ nhóm du côn đó, nhưng lại không có chứng cứ chứng minh là Hạ Mỹ Linh đã thuê người làm. Sau đó, tôi bị người ta làm hại. Phản ứng đầu tiên của tôi là nghĩ rằng Hạ Mỹ Linh đứng sau chuyện này. Các bạn học đều biết tôi không hợp với Hạ Mỹ Linh và tất cả đều cho rằng chính cô ta làm. Nhưng cô ta lại thề với toàn thể lớp, nếu chuyện này là do cô ta làm thì cô ta sẽ không thể chết yên ổn và sẽ không thể siêu sinh. Mặc dù tôi vẫn còn nghi ngờ về chuyện này, nhưng từ đó cô ta cũng không làm phiền tôi nữa. Và mẹ tôi
không biết từ đâu mà biết được chuyện này. Tối hôm đó, bà lén vào văn phòng giáo viên chủ nhiệm, tìm được đơn xin học bổng của tôi và Hạ Mỹ Linh cùng với những tài liệu liên quan. Sau đó, trong những ngày tiếp theo, mẹ tôi mỗi ngày sau khi tan làm đều tìm kiếm trong di vật của tôi, tỉ mỉ kiểm tra những dấu vết tôi bị bắt nạt. Cuối cùng, trong một cuốn sách bị Hạ Mỹ Linh dùng keo mẹ tôi đã lấy được dấu vân tay của Hạ Mỹ Linh. Sau khi so sánh với dấu vân tay trên khay đựng thức ăn của Hạ Mỹ Linh, mẹ tôi xác nhận rằng Hạ Mỹ Linh cũng là một trong những người đã bắt nạt tôi. Vài ngày sau, Hạ Mỹ Linh đã mất tích. Cùng một phòng, 3 cô gái liên tiếp gặp chuyện. Trường học hoàn toàn hoảng loạn và phải ngay lập tức thông báo cho gia đình Hạ Mỹ Linh. Tại văn phòng của hiệu trưởng, họ đã biết được chuyện Hạ Mỹ Linh đã bị tôi tố cáo vì việc xin học bổng. Mẹ của Hạ Mỹ Linh đập bàn và la lớn với hiệu trưởng. Không ngờ Linh Linh lại nói không quen với ký túc xá. Trường các ông lại dung túng. Lý Lạc Lạc, kẻ gây rối trong trường, chúng tôi sẽ báo ông Can, bắt Lý Lạc Lạc và xử lý nghiêm. Vào lúc này, mẹ tôi tự tin bước vào văn phòng của hiệu trưởng. Các ông muốn bắt Lý Lạc Lạc à? Cô ấy đã chót rồi. Các ông còn không biết chuyện này sao? Mẹ Hạ Mỹ Linh tức giận. Cô ta chớt thật đáng đời, những kẻ bắt nạt con gái tôi chớt đi thật là xứng đáng. Mẹ tôi cũng gật đầu đồng tình. Đúng vậy, những kẻ bắt nạt con gái tôi chớt đi là quá đáng đời họ. Lúc này hiệu trưởng đã rất không kiên nhẫn. Cô Lý ơi, cô không làm việc ở căng tin mà chạy đến gây rối cái gì? Mẹ tôi đang cười và giải thích. Không phải tôi đã tìm thấy Hạ Mỹ Linh rồi sao? Tôi đến đây để báo cho các vị biết. Sau đó, mẹ tôi chỉ tay ra ngoài cửa sổ. Cô ta đã được tìm thấy trong tòa nhà học cũ. Nhưng mẹ tôi còn chưa nói hết câu, bố mẹ Hạ Mỹ Linh và hiệu trưởng đã lao ra ngoài. Mẹ tôi mắng thầm trong không khí. Cuối cùng chỉ tìm thấy một phần. Nói xong, mắt mẹ tôi ướt sũng. Ngón tay thô ráp vuốt qua vạt áo, nắm lấy lọ nhỏ trong túi áo. Bên trong là đôi mắt người. Hạ Mỹ Linh bị phát hiện trong tình trạng thảm khốc. Các thám tử ông Can sau một thời gian tìm kiếm chỉ tìm thấy hầu hết các dụng cụ ăn uống của Hạ Mỹ Linh. Điều càng khiến mọi người khó hiểu là tình trạng của Hạ Mỹ Linh rất giống với Hứa Tín Tín. Cô ấy cũng nhận được một cuộc gọi lạ rồi. Chạy vào tòa nhà học cũ. Trong camera giám sát vẫn không phát hiện được dấu vết của kẻ giết người, ngay cả hiện trường cũng không để lại dấu vết nào. Tuy nhiên, kẻ giết người lại có thể hoàn hảo tránh được máy quay. Điều này chính là manh mối lớn nhất. Vì vậy, mẹ tôi đương nhiên trở thành nghi phạm chính. Và sau sự việc của Tiểu Trần, cộng với 2 món đồ nghi là hung khí phát hiện trong phòng thay đồ căng tin, những vật chứng nghi là hung khí, bằng chứng rõ ràng, mọi người đều khẳng định mẹ tôi là kẻ giết người. Nhưng chỉ có tôi biết, những bằng chứng đó thực ra là mẹ tôi tự tạo ra một giả thuyết. Mục đích của bà là muốn gửi một thông điệp đến kẻ giết tôi thật sự. Người tiếp theo chốt sẽ là mày. Sau 12 giờ bị bắt, mẹ tôi đã được thả. Vì không chỉ những bằng chứng đó không phải là hung khí, kẻ giết người, ngay cả thời gian gây án mẹ tôi cũng không có mặt. Cảnh sát đã so sánh các video giám sát, phát hiện ra rằng vào thời gian Hứa Tín Tín bị xiết cổ, mẹ tôi đang cắt khoai tây trong bếp. Và khi Hạ Mỹ Linh bị rớt, mẹ tôi không có mặt ở trường. Bà đang mặc cả với người bán ở chợ nông sản. Ngược lại, chính ông Can trong cuộc nói chuyện với Tiểu Trần đã phát hiện ra vấn đề. Cảnh sát hỏi cô ấy, tại sao lại chắc chắn mẹ tôi là kẻ giết người? Tiểu Trần lúng túng mãi, nhưng không đưa ra được lý do nào. Ngược lại, cô ta yêu cầu ông Can bảo vệ cô ấy. Cảnh sát bắt đầu nghi ngờ. Tiểu Trần hẳn phải biết một số điều về 2 vụ án này, nhưng hiện tại không có bằng chứng nào, nên không thể thẩm vấn cô ta theo kiểu truyền thống. Không thể phá vỡ phòng tuyến tâm lý của cô ta. Vì vậy, chỉ có thể làm theo yêu cầu bảo vệ cô ta một cách chặt chẽ. Và sáng nay, Tiểu Trần như mọi khi được ông Can hộ tống đến căng tin ăn cơm, nhưng khi ăn đến giữa chừng, Tiểu Trần bỗng nhiên đứng sững lại, hoảng sợ. Ngay lập tức, cô ta chạy nhanh, thoát khỏi sự giám sát của ông Can, chạy ra ngoài căng tin.
Tuy nhiên, cô ta là một sinh viên, làm sao có thể chạy nhanh hơn ông Can. Chẳng mấy chốc cô ta đã bị bắt lại. Trong tay cô ta nắm chặt một tờ giấy. Cảnh sát phát hiện ra đó là một mảnh giấy. Bên trong viết rõ 2 dòng chữ. Tôi biết là cô đã rớt Lý Lạc Lạc. Vào lúc 10 giờ tối, tại bờ hồ Trầm Tư, chúng ta sẽ nói chuyện trực tiếp. Cảnh sát đã nghĩ rằng họ đã có được manh mối về kẻ giết người. Và họ đã thực hiện một cuộc giám sát chặt chẽ đối với Tiểu Trần. Khi đến giờ hẹn lúc 10 giờ tối, họ không đợi được tội phạm nguy hiểm, mà lại chỉ nhận được một thi thể rơi từ trên cây xuống. Và thi thể đó không phải ai khác, mà chính là bạn trai của Hứa Tín Tín, cũng chính là người đã đưa mẹ tôi 1.700.000 tiền bồi thường. Con trai của giám đốc Hiếu, anh Vương.